Người dân Pháp biểu tình tại Paris khi Macron tái đắc cử, cảnh sát sử dụng hơi cay giải tán đám đông. Hàng trăm người đã xuống đường biểu tình ở quảng trường Place de la République tại thủ đô Paris của nước Pháp sau khi Tổng thống Emmanuel Macron tái đắc cử vào Chủ nhật. Cảnh quay từ hiện trường cho thấy cảnh sát chống bạo động đã phải tấn công và xịt hơi cay vào những người biểu tình ở trung tâm Paris. Theo hãng tin Reuters, cảnh sát đã phải tìm cách phong tỏa mọi hướng tiếp cận quảng trường và giải tán một đám đông, trong đó hầu hết là thanh niên cực đoan thuộc nhóm người da đen, tụ tập ở khu phố trung tâm để phản đối kết quả bầu cử. Những người biểu tình đã ném pháo sáng và các đồ vật về phía cảnh sát và các phương tiện của họ. Đáp lại, cảnh sát đã phải sử dụng bom hơi cay để giải tán đám đông. Vòng 2 của cuộc bầu cử Tổng thống Pháp đã diễn ra vào hôm Chủ nhật. Sau khi Bộ Nội vụ Pháp công bố kết quả xử lý 80% số phiếu bầu, Tổng thống đương nhiệm Emmanuel Macron đã giành chiến thắng trước ứng cử viên cực hữu Marine Le Pen. Chiến thắng của ông Macron đã khiến các đồng minh nhẹ nhõm khi sức mạnh của EU và NATO sẽ không đột ngột chuyển hướng khỏi cuộc chiến tại Ukraine nhằm trừng phạt và kiềm chế chủ nghĩa bành trướng quân sự của Nga. Sau khi biết kết quả kiểm phiếu sơ bộ, những người biểu tình đã tụ tập tại thủ đô Paris mang theo khẩu hiệu chống Macron và Le Pen. Đến nửa đêm, khoảng 100 người vẫn tiếp tục ở lại quảng trường, lăng mạ cảnh sát và hô khẩu hiệu "Chúng tôi chống phát xít". Về nguyên nhân của cuộc biểu tình, hãng tin Reuters đưa tin, mặc dù ông Macron đã giành chiến thắng với tỷ lệ an toàn so với đối thủ, nhưng tỷ lệ phiếu trắng có thể đạt mức cao nhất kể từ năm 1969. Điều này cho thấy một số lượng đáng kể cử tri không muốn bỏ phiếu cho Macron và Le Pen. Giữa vòng bỏ phiếu lần 1, sinh viên đã biểu tình bên ngoài Sorbonne ở Paris và các trường đại học khác, bày tỏ sự thất vọng của họ với các ứng cử viên mà họ lựa chọn. Bên cạnh đó, nhiều người bỏ phiếu cho ông Macron chỉ nhằm loại bỏ tư tưởng cực hữu theo chủ nghĩa dân tộc của bà Le Pen. Trong khi đó, ông Macron cam kết sẽ thống nhất đất nước đang chứa đựng quá nhiều nghi ngờ và chia rẽ và làm việc để xoa dịu sự tức giận của những người Pháp, nhưng cử tri đã ủng hộ chiến dịch của bà Le Pen.